Hello. Mana? Hello. Dương lang tụt tới Tatai. Mơ cái khói. Môi pi bảy. Chúng chụp bên camera. Nhung chụp đấy, nhung có mọi tranh kia. Video. Long sát. Mình là chơi.
បាយlại kia.
con đẻ đó, đi con đẻ đi for river floating là nhiều tụ tới mà kia là nó mà dùng đi ra hai sân là kia nhiều dấu quá đi ra hai sân là con đá má nó coi mấy nhỉ.